Hi, chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với kênh Đinh Lăng Food and Horror. Câu chuyện ma của ngày hôm nay là thiết bị gặp ma. Các bạn nghe cái từ này á, rất là khó hiểu phải không? Tại sao thiết bị mà lại gặp ma? Thiết bị là thiết bị gì? Thiết bị đây là thiết bị quay phim mấy bạn. Thì Tân cũng xin giới thiệu sơ lược về công việc của Tân ha. Công việc của Tân á, là cho thuê mướn thiết bị quay phim và Tân làm phim. Cũng như những cái hình mà các bạn đang nhìn thấy ở trên clip á, là công việc của Tân hàng ngày. Thì vào cái thời điểm đó Tân cho mọi người thuê, thì mình nói sơ những nguyên tắc của mình khi mà thuê những cái dòng máy này á, là bên Tân sẽ đi từ 5 đến 7 người nếu như mà đi xa. Thì lần đó là lần đầu tiên mà ekip của Tân được đi lên Đà Lạt để mà thuê. Tại công việc của Tân cũng mới phát triển trong thời gian 1-2 năm gần đây thôi. Thì đó là chuyến đi Đà Lạt của ekip. Thì bên Tân đi tổng cộng á, là 5 người. Không có Tân đi, tại vì Tân chỉ cho nhân viên của mình đi thôi. Vì khi mà lên Đà Lạt quay á, thì cái chuyến đi ngày hôm đó mọi người kể lại ở Tân cũng khá là rùng rợn. Cái quá trình đi như vậy á, thì cái người bắt tài lái xe đó, tự nhiên á, thường là bắt tài mà đi làm phim á, thì bắt tài thức đêm rất là giỏi. Nhưng mà người bắt tài này chắc có lẽ do cái số lượng công việc quá nhiều, cho bắt tài đi một nửa chừng thì bắt tài dừng xe lại, tự nhiên dừng xe lại bên đường, xong rồi bắt ghế ra ngủ. Thì cái tiến độ công việc bắt đầu nó trễ. Tại vì thường mà tối đó, lên Đà Lạt á, thì là sáng để quay. Nhưng mà vì cái tiến độ trễ như vậy cho nên mọi người phải ở lại một đêm để cho quay đúng cái bối cảnh vào buổi sáng ngày hôm sau. Thì khi mà lên trên đó, mọi người quay bình thường cả ngày không sao hết, cho đến khi gần chiều thì lúc này mọi chuyện mới bắt đầu xảy ra các bạn. Đến khi gần chiều thì mọi người mới dọn đến một địa điểm. Thì vào thời điểm đó được một người bạn địa phương chỉ và nói đó là một ngôi đền hoang. Thì tụi mình nghĩ ngay ngôi đền hoang thì mình rất là thích. Tại vì các bạn biết rồi, những cái bộ phim mà mình quay lúc đó là phim ma và là phim cổ trang nữa. Thì khi mà lên tới cái đền mà có ma hay là đền hoang á, thì rất là thích. Thì cái phong cảnh ở nơi đó chắc chắn sẽ hoang sơ và rất phù hợp cho thể loại phim ma. Nhưng mà khi tới mọi người càng thích hơn nữa khi mà cái ngôi đền nó rất là cổ kính. Các bạn mà mình tả các bạn sơ ha, ngôi đền phải đi gần hơn 150 bậc thang nhỏ thì mới lên tới ngôi đền đó. Khi lên ngôi đền đó phong cảnh rất là hoang tàn và dường như là không ai thờ cúng ở nơi đó từ rất là lâu. Một cái cây cổ thụ rất là to bị đổ và chắn ngang cái sân trước của cái con ngôi đền đó. Thì khi mà đi lên trên á, thì cái chiếc xe buýt chở đàn á, nó đi một đường vòng nó mới lên được tới nơi. Tại vì ở trong cái xe bus đó có đèn, có rất nhiều thiết bị nặng, nó lên tới hàng gần cả tấn, tại vì đó đồ sắt không à. Thì khi lên tới trên đó thì mọi người mới cho đồ xuống thì quay. Thì mọi người cố gắng gấp rút quay, nhưng mà thật sự ra mọi người rất muốn quay đêm. Tại vì quay phim ma thì quay đêm rất là phù hợp. Thì lúc ban đầu quay thì tự nhiên đoàn đang quay á, thì nhìn vô bên trong thì thấy có 2 ngôi mộ. 2 ngôi mộ này không có đề tên, nó chỉ là 2 ngôi mộ bằng xi măng nằm gần nhau và cách nhau khoảng chừng 3 bước chân ở giữa. Và hai bên là một khoảng đường đi rất là dài. Khung cảnh rất là lạnh lẽo, dường như là nó bị bỏ hoang từ lâu rồi. Thậm chí bên trong còn có những cây cỏ tùm nữa mấy bạn, mà mình không thấy có một cái nhang đèn hay là đền thờ hay là hương khói gì hết. Thì đoàn bắt đầu quay. Ở ngoài á, thì mọi người đốt một cái nhóm lửa để cho ấm. Tại khi mà chiều Đà Lạt xuống rất là lạnh. Thì mọi người đang quay như vậy thì có một số người dân đi lên. Và mình thấy có cả công an đi lên nữa. Thì đoàn phim lúc này thì cũng bình thường thôi. Tại vì khi mình đi quay những dòng máy mà nó lớn hay là một cái đoàn phim lớn á, thì thường sẽ có những cái người phụ trách ở cái vùng đó, hoặc là cái đền đó, hoặc là công an phường sẽ lên hỏi là tụi mình là có giấy phép hay không, hay là tụi mình quay lụi. Thì lúc đó mình trình giấy phép ra rồi soạn giấy phép đồ. Nhưng mà người công an này và người dân ở đây, người công an này không hề hỏi đến cái chuyện đó, mà họ tới để cảnh báo bạn. Họ cảnh báo đoàn tụi mình á là nên về sớm, vì sau 6 giờ ở đây rất có nhiều những chuyện không hay xảy ra.
Thì lúc này mọi người có trong cái tâm lý khá là hoang mang, tại vì đây là lần đầu tiên có một cái chuyện lạ như vậy. Tại đa số họ tới là những người chính quyền hay bất cứ người nào tới thì họ hỏi giấy tờ, chứ không có ai mà đi cảnh báo như vậy hết. Thì khi mà họ nói xong thì ngay lập tức là họ đi xuống lại, chứ họ không ở lại đó. Mà đoàn thì lúc đó là đoàn phim của mình nó khoảng 20 mấy 30 người lận. Thì cái chuyện mà tụi mình sợ là chuyện hoàn toàn không có. Thứ nhất, thứ hai là những cái anh mà làm đánh ánh sáng thì những anh đó cũng rất là gan dạ. Thì trong cái cảnh của mình trong cái cảnh phim thời điểm đó là cần một cái đoạn khói nó là để tạo sự âm mưu ghê rợn. Thì mọi người mới đốt than để mà đi vòng phun khói để khói nó mù lên để quay cảnh hai cái cô diễn viên là ma hiện ra. Thì lúc này mọi người lên đèn hết, chuẩn bị, đạo diễn kêu diễn. Thì lúc này nó đang diễn ngon lành, đạo diễn kêu cắt. Ủa sao tiệm nó ủa sao có hai người nào mà đứng đằng sau cái cửa sổ ở trong đó, có cái cửa sổ đứng ngay cửa trước thì là cỡ bên hông có cửa sổ. Ủa hai người nào vậy, hai bên ánh sáng hay bên nào mà đứng bên đó vậy, đuổi ra giùm coi. Thì lúc này quay phim cũng rất là khó chịu, tại vì quay phim nhìn xuống ủa đâu thấy ai đâu, và mọi người cũng không thấy ai hết, mà đạo diễn là thấy. Các bạn thấy ghê không? Và từ thời điểm đó trở đi mọi người thấy có một cảm giác rất là im lặng và yên ắng nha. Một cái đoàn 20 mấy 30 người là thường hay giỡn, mà lúc này tự nhiên mọi người có cái linh tính gì đó, mọi người rất là yên ắng. Thì vào thời điểm đó đang quay thì máy quay sụp, không quay được. Máy quay sụp ngay lúc đó luôn, là máy quay không khởi động được luôn. Cả 5 người thợ của mình đều không biết cách nào để giải quyết. Thì vào thời điểm đó đạo diễn rồi mọi người chửi cái bên thuê máy mình rất là nhiều, chửi quá trời chửi luôn, nói là máy hư rồi này kia các kiểu. Thì lúc này nhân viên mình mới gọi về cho mình ở Sài Gòn. Thì cái giải pháp của mình lúc đó là mang một cái bộ máy khác, thuê máy bay, đi máy bay để lên trên đó giao, và đem cái máy mà bị hư về để coi như thế nào. Nhưng mà vào thời điểm đó máy mình là máy mới, không thể nào hư được. Thì mọi người đi, mình phải lên trên đó vậy. Thì khi mà máy bay mình lên tôi đem đồ lên tới nơi thì mất khoảng là 3 tiếng. Tại vì book vé gấp rồi lên trên đó là chuyển tới là đợi máy bay nữa là 3 tiếng. Khi mang máy mới lên thì đồng thời cho di chuyển máy cũ về. Nhưng mà máy cũ về thì mình không có cho về bằng đường máy bay, tại vì thực sự ra cho thuê đồ không nhiêu tiền hết. Nếu mà về đường máy bay thì rất là tốn, cho nên mình phải thuê xe để đi về. Thì trên đường về kéo nhau, bạn hiểu không, một đoàn đang đi lên, một đoàn đang đi xuống. Thì khi mang cái máy mới lên cái máy mới được kiểm tra rất là kỹ ở nhà rồi, khi mà lên đó mở cũng không lên các bạn. Nhưng mà cái máy cũ khi mà trên đường về, cái máy mà người ta nói mình hư trên đường về thì nhân viên của mình bắt đầu mới kiểm tra lại thì lại mở lên. Thì lúc này chiếc xe đó của mình lại dòng ngược trở lên trên đó. Khi mà dòng ngược lên, hai máy lên đều mở không lên. Nhưng mà đem hai cái máy quay đó xuống, chỉ cần ra khỏi khu vực đó chừng 50 m là hai máy đều khởi động lên được. Các bạn thấy nó có vô lý không? Thì lúc này thì Tân cũng là một người tâm linh. Thì Tân là trong cái nhóm mà thứ hai đi lên, thì Tân có mặt tại đó luôn, cho nên là Tân tả rất chính xác cho các bạn cái ngôi đền đó. Thì khi mà Tân lên thì Tân mới hỏi là hỏi anh đạo diễn là ở đây sáng giờ anh có cúng kiến gì chưa. Thì anh nói cúng gì em, mình quay cho lẹ rồi mình về chứ cúng gì đâu, tụi anh không mua gì cúng hết. Trời, nói thiệt với mấy bạn luôn, đi đến đâu phải cúng hết, không thể nào bạn quay bạn không cúng mà không xin phép những người khuất mặt khuất mày sao bạn quay. Thì bây giờ Tân mới nói thôi giờ anh cúng đi chứ không là không được. Thì lúc này ảnh vẫn nhất quyết anh không cúng bạn, ảnh không chịu cúng, tại vì ảnh sợ tốn tiền đàn phim hay sao ảnh không cúng. Mình khó chịu trường hợp lắm. Thì vừa dứt khoát không cúng là bạn tin không, tất cả các đèn sụp hết, tất cả cái cây đèn sụp hết, máy phát điện cũng không lên luôn, máy phát điện không lên. Nhưng mà cái điều kinh dị ở đây là nguyên một đàn phim thấy rất rõ, chỉ còn đúng một cây đèn sáng mà sáng trưng để đủ cho tụi mình dọn đồ về thôi. Mình nổi da gà luôn các bạn. Đây là chuyện mà rất nhiều người nhìn thấy nha, không phải là một mình. Rất nhiều người nhìn thấy máy phát điện không phát thì làm sao mà đèn nó sáng. Ngay cả bên ánh sáng cũng không hiểu lý do tại sao. Mà mọi người rất sợ, quay phim là mặt xanh mét luôn.
Thì lúc này anh đạo diễn á mới xuống và đi tìm đồ để cúng. Thì thời điểm này trời cũng đã khuya lắm rồi, ráng lắm thì tụi mình mới kiếm được một cái xe bánh mì. Thì mua chả lụa rồi cũng như là thịt nguội, hết cái xe đó luôn, lên mà thắp nhang cúng. Cúng là không dám quay nữa nha bạn, cúng là để xin đi về thôi. Thì khi vừa thắp nhang cúng và có chai vodka Hà Nội á, vừa rót rượu đổ một cái là mình xin đàng hoàng, là bạn có tin không? Máy phát điện nổ trở lại, bùm mà bắt đầu đèn sáng lên. Và mọi người dọn đồ đi về. Khi mà Vi Ghề lên chiếc xe bus thì chiếc xe bus lúc này mới có một chuyện lạ mấy bạn. Chiếc xe bus nó chạy từ trên đó đi xuống, nó đụng không biết bao nhiêu cái cây mà bể luôn đầu xe bus luôn. Mà tụi mình lúc mà tụi mình nhìn lại mình mới thấy kỳ là ở chỗ nào, làm sao chiếc xe bus nó đi lên được trên đỉnh khi mà cái đường nó nhỏ đến mức độ mà đi xuống mà bạn nhìn cái đường nhỏ xíu luôn. Phải nói chiếc xe đi là bể hai cái cái đầu xe, hai cái kiến xe bể hết luôn. Thì lúc đi lên thì không bị gì hết, nhưng lúc đi xuống á, là bị như vậy. Mọi người đều thắc mắc là làm sao ông tài xế ông lái lên được trên đó, khi mà cái con đường nó thật sự chỉ dành cho người đi bộ thôi, nó chỉ vừa đủ thôi mà có một con đường mòn ổng nhìn thấy. Ổng đi lên và đi xuống, bản thân ổng cũng không hiểu tại sao ổng đi lên được luôn. Và trên đường về là hoàn toàn mọi người đều im lặng hết. Và sau này á, Tân có dịp gặp lại một số người trong cái đoàn đó, thì mọi người cũng nói là đêm hôm đó khi mà dọn đồ xuống á, mọi người nhìn thấy rất rõ hình bóng của hai cô gái đứng ở trên hai ngôi mộ đó. Thì sau này Tân cũng có hỏi nhiều người bạn, thì có người nói đó là mộ của hai người em gái của vua Bảo Đại. Thì Tân cũng không biết có phải hay không, tại vì thật sự Tân không có giỏi về lịch sử ở nơi đó cho lắm. Thì Tân không biết có đúng hay không, nhưng mà thực sự cái ngôi đền đó, nếu mà các bạn nào đã biết thì cho Tân thêm thông tin. Tại vì thực sự lúc đó Tân bước vô thấy ngôi đền khá là uy nghi và lộng lẫy. Nó là một ngôi đền lớn, rất là lớn, chứ không phải là nhỏ, nhưng mà không ai thờ hương khói gì hết. Và đây là câu chuyện mà Tân đã trải nghiệm trong cái nghề công việc của mình. Rất cảm ơn các bạn đã ủng hộ Tân trong thời gian qua, đã like, share và subscribe cho kênh rất là nhiều. Và Tân mong các bạn yêu thương cái kênh này nhiều hơn, ủng hộ cho Tân cũng như là cho Đinh Lăng Food and Horror, để cho ekip có động lực chia sẻ các bạn những câu chuyện mà có thể nói là đôi khi đã thầm kín từ lâu mà không dám nói ra. Tại vì tâm linh á, có người hiểu á, thì cho đó là thiệt, nhưng có người không hiểu thì cho là mê tín dị đoan. Nhưng thực chất mọi điều bí ẩn luôn xảy ra trên thế giới này. Rất cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong câu chuyện lần sau nha, sẽ hấp dẫn và ghê rợn hơn. Bye bye.